棒。 Bebe Ding. Chào các bạn, chào buổi sáng nhé. Chào buổi sáng, cá mập con. Các bạn ơi, có chuyện rồi. Các bạn giúp mình với. Chắc cá mập con đã gặp chuyện rồi. Chúng ta hãy cùng nhau giúp bạn ấy nhé. Hả? Gia đình cá mập có vẻ không được vui cho lắm. Có chuyện gì vậy? Các bạn, theo các bạn nghĩ thì màu nào sẽ là màu đẹp nhất vậy? Chẳng cần suy nghĩ nhiều, chắc chắn là màu hồng rồi. Thấy chưa, các bạn có đồng ý không? Biển trở thành màu hồng rồi. Thấy không, biển màu hồng trông đẹp hơn nhiều. Biển hồng đây, chu chu du du du. Biển hồng đây, chu chu du du du. Biển hồng đây, chu chu du du du. Biển hồng. Không đâu, màu xanh mới là nhất. Biển trước giờ luôn là màu xanh và đó chắc chắn là màu đẹp nhất rồi. Lần này biển toàn là màu xanh. Biển màu xanh, chu chu du du du. Biển màu xanh, chu chu du du du. Biển màu xanh, chu chu du du du. Biển xanh. Không, màu cam mới là màu xinh đẹp nhất. Hãy đợi xem màu cam sẽ đẹp tuyệt vời như thế nào. Các bạn, nhìn kìa, biển chuyển sang màu cam rồi. Biển màu cam, chu chu du du du. Biển màu cam, chu chu du du du. Biển màu cam, chu chu du du du. Biển cam. Mặc kệ ai nói gì, màu xanh lá cây vẫn đẹp nhất. Tôi nghĩ mọi người nhầm lẫn cả rồi. Không có màu nào độc đáo như xanh lá đâu. Biển chuyển thành màu xanh lá giống như màu của cá mập ong. Biển xanh lá, chu chu du du du. Biển xanh lá, chu chu du du du. Biển xanh lá, chu chu du du du. Biển xanh lá. Khoan đã, màu hồng là màu đẹp nhất. Màu xanh mới là số một. Màu cam mới là nhất. Cùng đi đến quyết định cuối cùng, xem màu nào mới là màu đẹp nhất. Ồ không, có vẻ như đã có tranh cãi trong gia đình cá mập rồi. Biển đang thay đổi thành đủ loại màu sắc kìa. Sao biển, bạch tuộc, các bạn ấy cũng đã bị đổi màu rồi. Biển đang trở thành một màu thật kỳ dị. Hả? Ôi không, một bạn cá nhỏ đang khóc kìa. Có chuyện gì vậy bạn cá nhỏ? Bạn muốn trở lại màu sắc ban đầu của mình phải không? Tôi xin lỗi bạn cá nhỏ màu tím à. Chúng tôi chỉ nghĩ tới màu sắc của mình thôi. Nhưng có vẻ như màu tím mới là màu phù hợp với bạn nhất. Wow! Gia đình cá mập đang làm sạch biển kìa. Biển đẹp nhất khi trở về đúng với màu sắc riêng. Giống như tất cả màu sắc của gia đình cá mập vậy. Cả nhà ta,
chu chu du du du. Cả nhà ta chu chu du du du. Cả nhà ta chu chu du du du. Gia đình cá mập. Gia đình cá mập trông thật tuyệt khi bơi cùng nhau. Cả nhà làm hòa rồi, có phải không? Cảm ơn vì đã làm cho biển sạch sẽ trở lại. Hẹn gặp lại lần sau. Tạm biệt các bạn. Này các bạn, điểm qua cái trò chơi thú vị của chúng mình qua Ping Pong Plus. Hãy chơi thử miễn phí ngay bây giờ.